Truyện ma, tiếng chuông. Bố mày rất tàn bạo, ta nói thật lòng, một con quỷ. Ông ấy rất thích máu, nên đã có cả một bộ sưu tập các dụng cụ để lấy máu. Nhưng mấy chết rồi. Mày biết trong một giấc mộng có bao nhiêu con quỷ không? Mày có thử cảm giác mạnh không? Tôi nói, ta biết một chỗ. Ở thị trấn này ư? Ừ, nghĩa trang của thị trấn. Bia mộ ở đó nhiều gấp mấy lần ở Quảng Trị, tha hồ mà tham quan. Tôi và Đắng đã tìm được chỗ nghỉ chân, tạm thời trong một thị trấn nhỏ. Nền công nghiệp vẫn chưa hoàn toàn khống chế nơi này, nên tôi có thể yên tâm với các loại nước mắm, cá tươi không dán bao bì. Nơi đây chưa có Internet, sóng điện từ nhiễu thường xuyên, nên tôi không cách nào để liên lạc với người còn lại trong xóm. Dân phượt chúng tôi thường không mang nhiều tiền trong người, nên việc ở lại thị trấn quá lâu sẽ là một khó khăn. Dù giá thuê trọ ở nơi đây rất rẻ, nhưng có lẽ chúng tôi phải sớm rời đi. Trước mắt tôi phải đợi Đắng sửa xong chiếc xe để có thể tiếp tục cuộc hành trình. Mấy hôm này có nghe thấy gì không? Đáng hỏi trong lúc đang loay hoay với chiếc cờ lê. Hôm qua ta ngủ sớm. Ta không nói hôm qua. Đáng vẫn tiếp tục với câu hỏi. Mà 2 hôm trước, nếu tao nhớ không nhầm là hơn 12 giờ, tao nghe thấy tiếng kẽn, cũng có thể là tiếng trống ngủ liên. Tôi giữ câu nói của Đắng trong đầu một lúc lâu. Ngày đầu tiên ở thị trấn, tôi đã rất mệt, nên vừa nhận phòng đã ngủ một giấc dài. Còn ngày tiếp theo, cũng là tối hôm qua, tôi ngủ sớm nhưng chỉ chợp mắt vài tiếng đầu. Có lẽ giấc ngủ của tôi đã kéo dài hơn, nhưng Đắng nói đã có một âm thanh chen ngang vào giấc ngủ của tôi. Khi đó tôi đã thức dậy, và tôi vẫn nhớ mang máng về thứ âm thanh lạ hoắc. Hoàn toàn không phải tiếng kẽn hay trống ngủ liên. Nếu để nói đó là tiếng gió cào vào vách núi cũng không phải. Vì thứ âm thanh đó tuy ở rất xa, cũng như việc nó chỉ thoáng vương trong đầu tôi, nhưng cảm giác chắc đó là tiếng của một quả chuông. Tôi thường lên Hà Nội vào mỗi dịp Giáng sinh và nhiều lần được nghe chuông nhà thờ. Chỉ là tiếng chuông hôm qua không có độ cao, không dội vang và thuần khiết như chuông nhà thờ. Tiếng chuông bị phân rã dần dần và tôi chẳng thể nhớ thêm gì nữa. Nhưng tối nay tôi sẽ thức nhiều hơn 12 giờ để có dịp nghe thật kỹ tiếng chuông đó nếu nó còn vang lên. Tôi mở điện thoại, qua một đêm sạc điện, ổ pin đã đầy nhưng vẫn chưa có lấy một tin nhắn. Sau hàng chục cuộc gọi đi, tôi chỉ nhận được những tiếng tút tút vô hồn. Ngay cả tiếng nói quen thuộc ở tổng đài cũng chẳng vang lên. Điện nơi đây vẫn có, các thông tin thời tiết, chương trình phim truyện tôi vẫn được biết, nhưng chỉ ở dạng âm thanh. Nhóm anh cả có lẽ đã đi được vài địa điểm rồi, chẳng biết họ có đến đảo Cò không nữa. Chúng tôi ăn trưa ở một quán cách nhà trọ không xa. Tôi gọi một suất cơm thịt kho, cá chiên nước mắm và một đĩa bắp cải luộc. Đắng chỉ gọi vài món sơ sài, còn kết thúc bữa ăn bằng một cốc rượu trắng. Dùng bữa xong, Đắng mua một chai rượu. 10 giờ rồi, không còn ngồi quán nào sáng đèn. Ở thị trấn này đều là những người lao động, nên việc ngủ sớm là chuyện dễ hiểu. Vì miền quê 9 người, 10 giờ đã đi ngủ. Tôi với điều khiển bật tivi thì chỉ nhận được những dòng xẹt điện ngang trắng. Chuyện các kênh khác cũng chẳng có thêm âm thanh nào ngoài tiếng rè rè và dòng chữ mất tín hiệu. Tắt đi, có phim cũng làm quái gì xem được. Đang nói và mở ba lô lấy ra một bộ bài. Ba cây uống rượu không? Thằng nào thua phải cạn hết chén. Ta không thích chơi bài. Tôi còn nhớ mình có mang theo vài cuốn sách. Đáng vẫn chơi bài một mình. Gã tự phân ra 2 dòng suy nghĩ. Mỗi một ván bài, gã hạ rót một cốc rượu tu bằng sạch.